Hi, subtitles are available in Spanish, English, and Vietnamese. Just click the settings icon on your YouTube player to select your language. Mỗi ngày ở khu bảo tồn của tụi mình đều có những thử thách mới. Và hôm nay á, tụi mình có 3 em bé. Đây là bé Alice nè, bé Xanh nhỏ và bé Teddy. Tiểu ra máu mấy ngày nay rồi, tiêm thuốc không có bớt. Vì vậy á, là hôm nay Postcare sẽ chở 3 đứa nhỏ đi Đà Lạt để đến bệnh viện xét nghiệm kiểm tra cho chắc chắn. Tình trạng viêm đường tiểu á, thì nó sẽ dẫn tới như là tiểu gắt nè, tiểu ra máu nè, và tụi mình có kinh nghiệm trong 5-6 năm nay rồi, cho nên là các bác sĩ á, cũng hướng dẫn tụi mình chuẩn bị một số cái loại thuốc bao gồm thuốc tiêm và thuốc uống cũng như là thuốc bổ gan, bổ thận tại nhà, để mỗi khi mà các bé có bị bệnh á, là gọi điện trao đổi với bác sĩ, là bác sĩ sẽ hướng dẫn tiêm thuốc hoặc cho uống thuốc luôn tại nhà, để thứ nhất là nó điều trị kịp thời, với cái thứ hai là cái tâm lý của các bé nó ở trung tâm á, nó vẫn được đi chơi mỗi ngày, nó sẽ không có bị là stress hoặc là nó không cảm giác rồi bỏ rơi vì vào bệnh viện nằm trong cái lòng bùn hiu. Nên là đó là lý do là đa số là sẽ điều trị sớm tại nhà trước. Kết luận là bé bối bị nhiễm ký sinh trùng Babesia và dẫn tới là ảnh hưởng tới gan, thận và tụy, nên là mình nghi ngờ là 3 bé này ở chung có thể là cũng bị nhiễm giống tình trạng đó, nên là mình quyết định là thôi bây giờ là cho 3 bé nhập viện sớm, chở đi Đà Lạt cái hơi xa một chút nhưng mà mình xét nghiệm sớm để mình biết chính xác là bị cái gì, chỉ là đơn thuần là viêm đường tiểu thôi hay là bị cong ký sinh trùng, thì mình trị sớm thì đúng như những gì dự đoán. Usa una sillita de 2 ruedas, es discapacitada y como casi la mayoría de los perritos discapacitados pues tienen ese problema para la evacuación, entonces ella llegó también con una infección urinaria terrible, mucha inflamación. Ella es recurrente también, esta barriguita que se ve acá, esta barriguita grandecita que ella tiene, eso ocurre con frecuencia, entonces ella toca estarla casi todo el tiempo, tiene medicamento, toca tenerle bien afeitadito por acá alrededor para que no se ensucie, porque pues los perritos discapacitados pues se arrastran mucho cuando no están en la sillita. Con mucha frecuencia tenemos perritos que les tenemos que ayudar a evacuar haciendo pequeña presión en la barriguita, y entonces les ayudamos a evacuar chichi, y algunas veces también nos toca pues hacer tacto rectal para poder extraer también las heces y así ellos puedan tener una vida más larguita, más saludable y estar bien. Nên là 3 bé được bác sĩ là cho liệu trình thuốc và về nhà điều trị, tiếp tục uống thuốc chứ không có phải là nhập viện. Các bé sẽ không có bị buồn, bị căng thẳng khi phải nằm viện. Để ở nhà thì uống thuốc nhưng mà vẫn được gặp ba mẹ, vẫn được đi chơi, vẫn được đi xa lăng bình thường đó. Thì hôm qua thì bác sĩ cũng có trao đổi với mình là tại vì thông thường á, cái con ký sinh trùng này là nó lan truyền qua đường máu, là chủ yếu là do cái con ve cắn. Nhưng mà ở trung tâm của mình á, là mình kiểm soát ve rất là tốt, do cứ mỗi 2 tháng là các bé đều được uống thuốc trị ve hết và không có một con ve nào hết, thì tại sao lại bị cứ nhiễm ký sinh trùng hoài như vậy? Se le va a hacer unos exámenes de sangre para pues determinar cuál es la infección que tienen, porque Teddy pues igual casi a todos los que trajimos hoy es porque tienen infección urinaria. Aparentemente se están orinando con sangre y pues nada, esperamos que los exámenes de sangre salgan bien. Thì cuối cùng á, là bác sĩ nghi ngờ một điều là có thể những bé này là bé bị liệt, và vì bị liệt nên là hay bị giống như là trầy xước do là lết cái chân xuống, hoặc là các bé đông, các bé giỡn, các bé đánh nhau rồi liếm trúng vết thương của nhau thì nó lây truyền qua cái đường đó. Nên hiện tại là 3 bé này đang được cách ly riêng để điều trị hết hẳn hoàn toàn cái bệnh ký sinh trùng máu để không có lan qua những cái bé khác. Và sau này về cái phần mà vết thương cho các bé đó thì cũng sẽ kỹ lưỡng hơn, chăm chút hơn về cái việc là vệ sinh cá nhân riêng từng bé một để hạn chế tối thiểu cái việc là lây lan cái con ký sinh trùng này. Ya vamos a coger de vuelta para el santuario
Es decir, están enfermitos, pero se puede hacer tratamiento desde la casa. No hay necesidad de tenerlos acá en el hospital. Pero Boy, hello doctor, pero Boy sí se tiene que quedar. Boy es la perrita que estaba arriba. Esa sí se tiene que quedar por ahí 5 días más. Là hôm qua là báo cha là chở 3 bé đi Đà Lạt và mình cho làm đầy đủ các xét nghiệm luôn, thì đúng như những gì dự đoán là bị nhiễm cái con ký sinh trùng Babesia. Nhưng mà may mắn á, là do mình phát hiện sớm, cho nên là 3 bé chưa có bị ảnh hưởng tới gan, thận, tụy. Tuy nhiên là mình điều trị trong 2 tuần thì mình thấy là cái lúc mà dùng thuốc á, thì các bé bớt, các bé hết tiểu ra máu. Nhưng mà sau đó ngừng thuốc cỡ chừng 4 ngày nữa là nó lại tái phát lại. Và mình thấy là cái mũi của các bé nó có vẻ là nó hơi khô hơn. Thì mình bắt đầu là mình so sánh với lại bé Bối. Bé Bối thì đã nhập viện trước đó rồi và bây giờ chưa có xuất viện. Thì bé Bối cũng có cái tình trạng tiểu ra máu như vậy. Đây là một cái tình huống mà không phải là lâu lâu mới xảy ra, mà hầu như là mỗi ngày tụi mình đều phải xử lý cái tình huống này. Có khi giờ với bé này, có khi là với bé khác, có khi là nó bị bệnh, có khi là nó đánh nhau, nó bị thương rồi tụi mình phải can ra. Cho nên là nhiều cô chú thấy là sao ở đây lúc nào cũng có sự cố hết trơn vậy. Thì mong mọi người hiểu, tại vì ở đây tụi mình nuôi cả 100 bé lận chứ không phải là 3 bé, 5 bé. Với lại mấy bé ở đây toàn là chó người ta bệnh tật, người ta quăng bỏ ngoài đường, nên bản thân cơ thể tụi nó không có khỏe, nên tụi nó rất là dễ yếu, rất là dễ bệnh. Rồi nhiều khi là cô chú không hiểu, thì cô chú có những cái comment nó làm tụi mình cũng hơi buồn, nhưng mà không sao, tụi mình sẵn sàng ở đây để giải thích, chia sẻ cho cô chú hiểu hơn, để qua những cái tình huống đó là cô chú kết nối được với các bé nhiều hơn. Nên là khi mà cô chú theo dõi hành trình này, nếu mà cô chú có góp ý gì á, cô chú cứ góp ý vô comment cho tụi mình sẽ cố gắng phản hồi nhiều nhất có thể. Cô chú yêu thương tụi mình có thể ủng hộ bằng cách là mình bình luận những cái comment tích cực nè. Rồi nhiều khi ở trạm làm mệt quá, vất vả quá, nhưng mà đọc những cái comment đó tụi mình thấy lên tinh thần, thấy tụi mình nỗ lực hơn. Hoặc là cô chú có thể bấm like, share video để lan tỏa những cái điều tốt đẹp này. Hoặc là cô chú muốn chung tay nhiều hơn nữa thì cô chú có thể là cùng góp sức đồng hành với chương trình Thắp Nắng Cho Em, để mỗi ngày một chút tụi mình có thêm kinh phí để tiếp tục là chữa bệnh cho các bé nè, hoặc là mua những cái thức ăn tốt hơn cho các bé, hoặc là có thể có thêm nhân viên để tiếp tục là chăm các con chu đáo hơn. Cái con mắm thúi này nghe, tao bắt mày nha. Thank you for watching. If this touched your heart, please like, subscribe, and share. Your support helps us rescue more animals and create more stories of hope. You can also donate. Every bit makes a difference.